Sau những thất bại trong cuộc sống, Đàm Tùng Vận đã được đền đáp bằng những thành công rực rỡ. Phim Hãy gọi tôi là giám đốc mô tả những tình huống khó xử ở nơi làm việc và những trải nghiệm phát triển cá nhân. Ninh Meng, nữ thư ký trong vở kịch, ban đầu bị sếp chỉ trích nặng nề, dẫn đến hiệu suất làm việc kém và vị trí vai trò không rõ ràng, khiến cô trở thành nạn nhân ở nơi làm việc. Tuy nhiên, khi mạch truyện tiến triển, cô ấy trải qua một bước ngoặt gây sốc, từ một người mới thường xuyên bị bắt nạt, trở thành một người phụ nữ có thể khéo léo giải quyết. Một bậc thầy chuyên nghiệp xử lý các vấn đề của chủ tịch công ty. Ninh Meng, do Đàm Tùng Vận thủ vai, không chỉ thành công trong môi trường làm việc khó khăn mà còn giành được tình cảm của khán giả. Kỹ năng diễn xuất xuất sắc của cô đã phá vỡ hoàn toàn quan điểm truyền thống của công chúng về vai diễn của cô. Điều này không chỉ chứng tỏ danh tính của cô là một diễn viên quyền lực hậu thập niên 90 mà còn đưa cô trở thành nghệ sĩ hậu thập niên 90 đầu tiên được đề cử cho giải thưởng Hoa Mộc Lan Thượng Hải. Năm 1990, Đàm Tùng Vận bước vào thế giới từ một gia đình bình thường ở huyện Song, Lưu Châu, Tứ Xuyên. Khuôn mặt tròn trịa và đôi mắt to sáng đã khiến cô trở thành con cưng của gia đình. Với sự nghịch ngợm như một cậu bé của mình, cô đã mang lại niềm hạnh phúc bất tận cho gia đình mình. Đàm Tùng Vận từng nhỏ mực lên quần áo để nghiên cứu mực, thậm chí cô còn liều lĩnh rơi xuống hố phân để trèo cây hái hoa đào. Điều này thể hiện trọn vẹn tinh thần phiêu lưu thuở ban đầu của cô. Chịu ảnh hưởng sâu sắc từ cha cô, một giáo viên dạy múa, Đàm Tùng Vận dần dần có niềm yêu thích mãnh liệt với khiêu vũ. Khiêu vũ không chỉ là cách thể hiện cảm xúc mà nó còn gieo mầm mống ước mơ vào sâu trong trái tim cô. Cha mẹ Đàm Tùng Vận biết rất rõ niềm đam mê và ước mơ của cô nên khi cô 11 tuổi, họ quyết định gửi cô đến Học viện Múa Tứ Xuyên, nơi những ước mơ tương lai của cô sẽ bắt đầu. Ở trường, Đàm Tùng Vận trải qua những ngày cô dành ít thời gian bên bố mẹ và có nhiều thời gian xa nhà hơn. Vì trường thực hiện hệ thống quản lý hoàn toàn khép kín nên cô chỉ có cơ hội đoàn tụ với bố mẹ một thời gian ngắn vào cuối tuần. Tại đây, bạn có thể đoàn tụ với người thân và bạn học. Vì cả bố và mẹ đều bận rộn với công việc nên những giây phút bên nhau này trở nên đặc biệt quý giá. Dù phải đối mặt với nhiều khó khăn khác nhau nhưng Đàm Tùng Vận không rơi vào tình trạng khao khát sâu sắc mà ngược lại, cô tìm thấy niềm an ủi tinh thần trong quá trình khiêu vũ. Mỗi khi nhớ quê hương, cô lại dùng khiêu vũ để bày tỏ cảm xúc và khiêu vũ trở thành cách tốt nhất để cô vơi đi nỗi nhớ nhà. Hành trình theo đuổi ước mơ của bạn trong bộ phim truyền hình Hoan Chu Cưa Cưa, hình ảnh sống động và sôi nổi của Xiao Yanji đã thu hút sự chú ý sâu sắc của cô và truyền cảm hứng cho cô khao khát theo đuổi trở thành diễn viên mạnh mẽ. Đối với người trẻ đam mê khiêu vũ này, đây không chỉ là điểm khởi đầu mới mà còn thể hiện sự hiểu biết sâu sắc về mục tiêu theo đuổi thực sự của mỗi người. Sau khi Đàm Tùng Vận tiết lộ quyết định theo mẹ, cô cảm nhận được sâu sắc sự ủng hộ vững chắc từ gia đình. Đây chắc chắn là nguồn động viên to lớn đối với cô. Năm 2005, số phận đã mở ra cánh cửa sang thế giới khác cho cô. Tuy Đàm Tùng Vận không có nhiều cảnh quay trong Live Well nhưng trải nghiệm diễn xuất này khiến cô càng quyết tâm hơn với quyết định của mình. Tuy nhiên, hành trình theo đuổi ước mơ của bạn đầy dẫy những thăng trầm. Năm 2006, Đàm Tùng Vận gặp thất bại khi lần đầu tiên thi vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Thất bại này khiến cô cảm thấy rất chán nản và thất vọng. Đồng thời, do áp lực tài chính của gia đình, quán lẩu do bố anh điều hành đứng trước nguy cơ đóng cửa, điều này càng làm tăng thêm gánh nặng tài chính cho gia đình. Đối mặt với tình thế tiến thoái lưỡng nan này, Đàm Tùng Vận cảm thấy ghê tởm những người thân của mình. Họ cho rằng việc một đứa trẻ xuất thân từ một gia đình bình thường trở thành diễn viên là một giấc mơ viển vông. Tuy nhiên, vào thời điểm quyết định này, cha mẹ cô đã bước tới, sự ủng hộ và động viên vững chắc của họ đã trở thành động lực để Đàm Tùng Vận đứng vững trở lại.
Tôi tin rằng mình sẽ có thể sống sót và tôi sẽ để lại những gì tốt nhất của mình cho các con. Đàm Tùng Vận bị ảnh hưởng sâu sắc bởi lời nói của mẹ, cho dù có phải bán cái nồi thì cũng phải nuôi con gái mình. Câu nói này đã trở thành điều quan trọng nhất trong lòng cô. Chỗ dựa vững chắc. Năm 2007, Đàm Tùng Vận thành công vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh với hy vọng của cha mẹ và quyết tâm của chính cô, đồng thời trở thành bạn cùng lớp với Trang Ru Win và Trinh Tiên. Trong quá trình học, cô đã tham gia 2 tác phẩm 5.12 When Chuan Don't Believe in Tears và Me of Love. Ngược lại, Đàm Tùng Vận lại coi đây là cơ hội, cô tập trung nhiều hơn vào việc cải thiện kỹ năng diễn xuất của mình và cống hiến hết mình cho việc thể hiện từng vai diễn. Năm 2010, nữ diễn viên trẻ luôn kiên cường cuối cùng đã mở ra một sự thay đổi lớn trong sự nghiệp khi thể hiện thành công vai diễn một tiểu thư quý tộc trong bộ phim truyền hình nổi tiếng Trấn Hoàn Huyền Thoại. Khi Đàm Tùng Vận 20 tuổi đối mặt với thử thách vào vai cô gái 14 tuổi, cô không hề chọn cách lùi bước mà toàn tâm toàn ý thể hiện hết tài năng diễn xuất và tài năng của mình. Không chỉ nhận được nhiều lời khen ngợi từ khán giả, gương mặt tựa búp bê cùng phong cách tràn đầy năng lượng của cô còn để lại ấn tượng khó quên trong lòng khán giả. Sự nổi tiếng của truyền thuyết Chân Hoàn đã tạo thêm cơ hội phát triển sự nghiệp cho Đàm Tùng Vận. Cô dần thu hút sự chú ý của nhiều đạo diễn và may mắn có được màn trình diễn tuyệt vời trong Search của đạo diễn Trần Khải Ca và Dwelling in the Fortune Mountain, đóng cùng Lưu Đức Hoa và Lâm Chí Linh. Sự nghiệp của cô giống như hạt vừng nở hoa, vươn lên và vươn lên. Năm 2015, bộ phim Tornado Girl lên sóng một lần nữa chứng tỏ tài năng diễn xuất xuất sắc của Đàm Tùng Vận. Dù chênh lệch 9 tuổi với Ngô Lỗi nhưng sự hợp tác của họ không hề tạo ra cảm giác bất hòa. Sau đó, trong bộ phim truyền hình The Best of US phát sóng năm 2016, Đàm Tùng Vận một lần nữa thử thách bản thân và tạo dựng thành công hình tượng học sinh trung học, kiểu tóc cắt mái cùng phong cách trẻ trung, năng động đã khiến cô trở thành thần tượng trong lòng nhiều nam nữ thanh niên. Với việc tham gia 2 bộ phim truyền hình thần tượng dành cho giới trẻ, Tornado Girl và The Best of US, Đàm Tùng Vận không chỉ củng cố vị trí của mình trong làng giải trí mà còn trở thành một nữ diễn viên có gương mặt trẻ con khác nhận được sự chú ý rộng rãi sau Triệu Lệ Dĩnh. Đối với Đàm Tùng Vận, năm 2018 là một năm đầy thử thách và thay đổi. Cô đã tham gia chương trình nổi tiếng Sự ra đời của một diễn viên của đài truyền hình vệ tinh Chiết Giang một cách hết sức nhiệt tình và cống hiến hết mình cho chương trình đó. Trong chương trình này, cô đã cùng với Mao Seo Thông, Ma Ke và Zheng Sanxi trình bày những điểm nổi bật của Như Sương Mù, Như Mưa và Như Gió. Giọng hát của cô trong trẻo, ngọt ngào và lôi cuốn, cô dùng âm nhạc để truyền tải những cảm xúc của một cô gái bình thường về cuộc sống và tình yêu đến khán giả. Tuy nhiên, màn trình diễn này không được hai thầy trò Song Dan Đần và Hu Jun ghi nhận. Ngược lại, họ còn nhận nhiều lời chỉ trích gay gắt. Họ thẳng thắn nhận định rằng khả năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận chưa đạt đến mức mà một diễn viên nên có. Điều này chắc chắn đã gây ảnh hưởng tâm lý rất lớn đến cô và khiến cô cảm thấy vô cùng thất vọng và chán nản. Nhưng khi cô cố gắng vượt qua cú sốc nghề nghiệp, cuộc sống cá nhân của cô lại bị giáng một đòn nặng nề hơn. Năm đó, mẹ của Đàm Tùng Vận không may bị tai nạn giao thông nghiêm trọng sau bữa tiệc đêm giao thừa. Một chiếc ô tô mất lái bất ngờ tông vào cô khiến mẹ và hai người bạn của cô bị hất văng ra vệ đường. Sau khi gây tai nạn, tài xế bỏ trốn khỏi hiện trường gây hậu quả nghiêm trọng. Bất chấp những nỗ lực hết mình của các bác sĩ tại bệnh viện, họ đã tiến hành phẫu thuật cắt sọ khẩn cấp và chuyển cô đến ICU, nhưng tình trạng của cô vẫn rất nguy kịch. Sau cuộc điều tra chuyên sâu của cảnh sát, sự thật về việc tài xế say rượu lái xe đã được hé lộ. Sau những nỗ lực không ngừng nghỉ, cuối cùng tài xế đã đầu hàng vào ngày 2 tháng 1 năm 2019. Trước tình huống bất ngờ này, Đàm Tùng Vận không chút do dự gác lại công việc và lao về bệnh viện để đoàn tụ với mẹ.
vừa chăm sóc mẹ đơn giản, cô vừa cầu nguyện cho chính mình. Cô quỳ bên giường mẹ và cầu nguyện với lòng hiếu thảo, mong làm được mọi điều có thể để giúp mẹ khỏi bệnh. Tuy nhiên, số phận lại không hề thương xót Đàm Tùng Vận. Dù mẹ cô đã chiến đấu với tử thần hơn 20 ngày nhưng bà vẫn chọn rời bỏ thế giới này vào ngày 23 tháng 1 năm 2019 vì vết thương quá nặng. Cái chết của mẹ cô đã mang lại nỗi đau không thể tả xiết cho hai đứa Đàm Tùng Vận và cả gia đình bị ảnh hưởng nặng nề. Năm 2018, khi đang cố gắng đòi lại công bằng cho mẹ mình, cô đã vấp phải sự ngạo mạn của gia đình hung thủ. Thay vì xin lỗi, những người nhà này lại chỉ trích Đàm Tùng Vận một cách tàn nhẫn khiến cô cảm thấy rất thất vọng. Việc xảy ra sự việc bi thảm này đáng tiếc đã tạo cơ hội tốt cho một số người có động cơ thầm kín làm mất uy tín của Đàm Tùng Vận. Có thông tin cho rằng cô đã ăn tối với Âu Hảo khi mẹ cô đang ốm nặng. Tin tức sai sự thật này nhanh chóng khiến dư luận hiểu lầm. Công chúng nhìn chung chỉ trích cô, thậm chí cô còn sẵn sàng hẹn hò với mẹ mình vào thời điểm sinh tử quan trọng. Điều này khiến Đàm Tùng Vận mang tiếng là đứa con gái bất hiếu, và danh tiếng của cô bị tổn hại rất nhiều. Dưới những đòn liên tục, Đàm Tùng Vận, người kiệt sức về thể chất và tinh thần, cảm thấy bất lực sâu sắc. May mắn thay, số phận không phải lúc nào cũng nghiệt ngã như vậy. 6 tháng sau khi mẹ cô qua đời, Đàm Tùng Vận được mời tham gia chương trình tạp kỹ Khát khao cuộc sống. Trong chương trình này, He Ji-ong và các thành viên khác trong nhóm đã dành cho cô sự quan tâm, sâu sắc và hỗ trợ vững chắc. Điều này chắc chắn là niềm an ủi rất lớn đối với cô. Tuy nhiên, bước ngoặt thực sự xảy ra vào ngày 31 tháng 8 năm 2020. Tại tòa án huyện Xoong, thành phố Lô Châu, người lái xe gây ra vụ tai nạn cuối cùng đã chấp nhận xét xử theo pháp luật. Sau gần 2 năm điều tra chuyên sâu, cuối cùng tòa án đã đưa ra phán quyết công bằng. Tài xế gây tai nạn bị kết án 6 năm tù và yêu cầu bồi thường 920.000 nhân dân tệ cho gia đình Đàm Tùng Vận, trong khi hai gia đình còn lại cộng lại cần phải trả 1,35 triệu nhân dân tệ. Đối với Đàm Tùng Vận, phán quyết này không chỉ là một thắng lợi về mặt pháp lý mà còn mang đến niềm an ủi tinh thần sâu sắc hơn cho cô và người mẹ quá cố của cô. Trong một phiên tòa công bằng, cô cảm thấy mẹ mình cuối cùng đã nhận được sự tôn trọng và công lý mà bà đáng được nhận. Trong giai đoạn đen tối nhất của cuộc đời, Đàm Tùng Vận quyết định dũng cảm đối mặt với mọi thứ. Dù rất đau lòng vì mất mẹ nhưng điều đó không khiến cô phải cúi đầu trước số phận mà ngược lại, nó trở thành động lực quyết tâm hơn cho con đường sự nghiệp của cô. Năm 2019, cô đóng vai chính trong bộ phim truyền hình Mùa hè thổ cẩm, và năm 2020, Nhân danh, Gia đình, bộ phim nhanh chóng trở nên nổi tiếng sau khi được phát sóng, do đó độ nổi tiếng của cô đã tăng lên đáng kể. Trong hai tác phẩm truyền hình này, hai vai Doan Jin-sia và Lee Chiên-chiên do Đàm Tùng Vận thủ vai đã thể hiện rất xuất sắc, thể hiện đầy đủ khả năng nhập vai phi thường của cô. Điều này không chỉ củng cố tầm ảnh hưởng của cô trong làng giải trí mà còn giúp cô vững chắc, trở thành ngôi sao hạng nhất và đủ điều kiện thành công để nhận được đề cử giải thưởng Đại Bàng Vàng. Năm 2021, bộ phim truyền hình ZH được phát hành, trong đó Đàm Tùng Vận đóng vai Lua Sai Niang. Cô thể hiện một cách hoàn hảo sự kiên cường và kiên cường của nhân vật, chạm đến trái tim khán giả một cách sâu sắc. Màn trình diễn của cô không chỉ được khán giả đón nhận nồng nhiệt mà còn khiến rating của chương trình không ngừng tăng cao. Đàm Tùng Vận không chỉ nổi trội về khả năng diễn xuất mà cô còn thể hiện trí tuệ cảm xúc vượt trội trong việc thu hút sự chú ý của giới truyền thông và công chúng. Khi đối mặt với những tin đồn thất thiệt về việc giấu kín hôn nhân, ly hôn, cô đã khéo léo bác bỏ tin đồn và khéo léo quảng bá cho tác phẩm mới của mình. Trong bộ phim Please Call Me Director, vai Ninh Meng do Đàm Tùng Vận thủ vai một lần nữa chứng tỏ khả năng điều khiển xuất sắc của cô. Trong nhiều vai diễn khác nhau, cô không chỉ thể hiện là một người phụ nữ làm việc tài năng, quyết đoán trên sân khấu mà còn thể hiện sự chuyên nghiệp ở ngoài đời.
Trong buổi phát sóng trực tiếp vào ngày 7 tháng 5 năm 2022, sự so sánh với Lee Kang Shin càng làm nổi bật sự tập trung và sự tôn trọng cao độ của cô đối với công việc của mình. Kinh nghiệm trưởng thành của Đàm Tùng Vận đã hỗ trợ vững chắc cho sự tiến bộ không ngừng của cô. Cô lớn lên trong môi trường gia đình yêu thương, tình yêu thương vô bờ bến của cha mẹ đã cho cô niềm tin để theo đuổi ước mơ và sức mạnh làm chủ vận mệnh của chính mình. Ngay cả trong những thăng trầm của cuộc sống, cô vẫn tiếp thêm sức mạnh từ những ký ức đẹp đẽ thời thơ ấu và thể hiện lòng dũng cảm vô hạn.